Hi, chào mừng các bạn quay lại với kênh của Sâu Ngủ. Không biết là không khí Giáng sinh ở nhà mình như thế nào, còn ở bên này thì rất nhộn nhịp rồi. Giống như Tết ở Việt Nam, Giáng sinh ở đây cũng là dịp để cho mọi người sum vầy bên gia đình. Và các bạn bé cũng mong chờ quà của ông già Noel, không khác gì mình ở nhà chờ lì xì mỗi dịp Tết về. Các bạn ấy cũng được nghỉ đông 2 tuần, đúng vào dịp nghỉ Giáng sinh và năm mới. Thế nên là ngay từ đầu tháng mình đã lên thư viện để xem có quyển sách nào phù hợp cho bạn ấy đọc dịp nghỉ lễ này không. Mà đi lên thư viện nhìn thấy cái giá sách Giáng sinh thì cảm giác chỉ muốn bê hết cả về nhà thôi. Bởi vì có quá nhiều quyển sách hay và trang trí rất là đẹp. Sau một hồi nâng lên đặt xuống thì mình cũng chọn được mấy chục quyển mang về. Mang về rồi lại phải nghĩ đến chuyện là sẽ chọn quyển nào để giới thiệu, bởi vì tất nhiên là trong một video không thể giới thiệu hết từng đấy quyển sách được. Cuối cùng nghĩ mãi mình đã quyết định là mình chọn 3 loại sách và mỗi loại mình sẽ giới thiệu một vài quyển mà mình thấy xuất sắc nhất. Loại đầu tiên là những quyển sách kinh điển mà được tái bản rất nhiều lần. Loại thứ hai là những quyển sách thuộc series những nhân vật mà rất quen thuộc với các bạn bé, chẳng hạn như là Peppa Pig hay là Chú Sâu Háo Ăn. Và loại cuối cùng sẽ dành cho những bạn mà muốn biết thêm một chút về văn hóa, về những trò chơi dân gian, bài hát dân gian trong dịp Giáng sinh ở bên này. Bây giờ chúng mình sẽ bắt đầu với hai quyển sách cực kỳ kinh điển, luôn xuất hiện trong mọi bảng xếp hạng sách Giáng sinh hay nhất dành cho thiếu nhi nhé. Quyển đầu tiên là Đêm trước Giáng sinh với phần lời là bài thơ của Clement Clarke Moore. Nếu các bạn lên Amazon sẽ thấy quyển này được tái bản rất nhiều lần với những phiên bản minh họa khác nhau. Và dù là phiên bản nào thì cũng nhận được rất là nhiều bình luận và điểm đánh giá rất cao. Ví dụ như là ảnh chụp trên Amazon Mỹ thì năm 2011 có mấy phiên bản được xuất bản, và phiên bản cao nhất được 2.000 bình luận với điểm đánh giá là 4,5 trên 5. Các phiên bản khác thì có khoảng 500 bình luận. Nội dung của bài thơ là lời kể của một bạn nhỏ về đêm ngay trước Giáng sinh. Trong lúc tất cả mọi người đều ngủ say và chìm vào những giấc mơ, bạn ấy nghe thấy một tiếng động và chạy ra cửa sổ. Dưới ánh tuyết lấp lánh, bạn ấy nhìn thấy một chiếc xe tuần lộc nhỏ xíu và ông già Noel. Bạn ấy còn nghe thấy tiếng ông già Noel gọi tên từng bạn tuần lộc một. Rồi ông chui qua ống khói để đặt từng cái món quà xuống. Bạn ấy còn nhìn thấy cả ông già Noel với cái mũi như quả anh đào, đôi má như một đóa hồng và ánh mắt lấp lánh. Và bài thơ kết thúc khi mà ông già Noel đi xa dần. Ở Việt Nam mình thấy còn có phiên bản sách chiếu bóng của quyển này, tức là sách được thiết kế để cho người đọc có thể soi đèn pin qua sách và hình ảnh thì được chiếu ở bên bức tường đối diện. Cái hình thức này thì khá là độc đáo, chắc sẽ tăng độ hấp dẫn thêm vài phần. Hiện tại thì mình chưa đọc hết cả cái quyển tiếng Việt, nhưng mà mình thấy cái trích đoạn của cái bản dịch ở trên mạng thì khá là hay. Và nó vẫn giữ được cái cấu trúc thơ giống như bản gốc tiếng Anh, mà cái vần điệu và lời dịch thì tương đối sát nghĩa. Mình sẽ cho các bạn xem cái trang đó và đọc bản dịch tiếng Việt nha. Ông huýt sáo ra hiệu, cả đoàn rời đi ngay, như một chiếc lá bay lướt qua cùng ngọn gió. Tiếng ông còn nghe rõ trước khi xe khuất xa. Ngủ ngon nhé cả nhà, chúc Giáng sinh hạnh phúc. Quyển thứ hai mà mình muốn giới thiệu chính là The Polar Express, chuyến tàu tốc hành tới Bắc Cực. Quyển này đã được chuyển thể thành phim nên có thể nhiều bạn đã xem rồi. Đây là câu chuyện kể về sức mạnh của niềm tin. Mặc dù bạn bè của cậu bé khẳng định rằng không có ông già Noel, nhưng cậu bé luôn chắc chắn rằng ông già Noel là có thật. Và đêm hôm đó khi cậu đang lắng nghe tiếng chuông của xe tuần lộc thì cậu nhìn thấy một con tàu. Khi đi lên con tàu đó, cậu phát hiện ra đó là một chuyến tàu kỳ diệu đi tới Bắc Cực. Cậu gặp rất là nhiều những bất ngờ ở trên tàu. Và mong ước của cậu là có được một chiếc chuông bạc nhỏ trên xe tuần lộc của ông già Noel. Vậy cậu có được ông già Noel tặng món quà đó hay không? Bạn hãy cùng bé đọc câu chuyện nhé. Và tiếp theo chúng ta sẽ đến với những quyển sách thuộc series quen thuộc. Nếu bạn nào thích Chú Sâu Háo Ăn thì bố mẹ có thể tham khảo quyển Merry Christmas thuộc series này. Quyển sách này có hình minh họa rất là rực rỡ và mỗi trang thì chỉ có khoảng tầm vài từ thôi. Thế nên là rất phù hợp với các bạn bé. Bạn nào thích Peppa Pig thì bố mẹ có thể giới thiệu quyển này, Merry Christmas Peppa. Bạn Peppa bị đau tay tại vì là quá mải nghịch những cái đồ chơi mà được tặng trong hôm Noel. Thế là phải đến bệnh viện, và trong bệnh viện bạn ấy đã gặp các cô y tá, bác sĩ và bạn ấy nhận ra là hóa ra là trong ngày Noel vẫn có rất nhiều người phải làm việc.
Và nhờ có bác sĩ, y tá nên là Peppa cùng các bệnh nhân khác mới có một Noel thật là ý nghĩa. Đối với truyện tiếng Việt thì mình thấy quyển Giáng sinh đầu tiên của chuột Tít và Mùa đông yêu thương chia sẻ thuộc cái series của Belle tóc ngắn và Thỏ Bu tai dài là hai quyển truyện thể hiện rất rõ cái tinh thần Giáng sinh, đó là chia sẻ và yêu thương. Trong truyện chuột Tít thì bạn chuột Tít lúc đầu phớt lờ cái lời nhờ giúp đỡ của bạn chim non mà vẫn cứ cố chạy về nhà. Sau đó thì bạn ấy cảm thấy rất áy náy và đã nhờ mẹ mình cùng giúp. Và nhờ có sự giúp đỡ của hai mẹ con chuột Tít mà bạn chim non không chỉ thoát được cảnh chết cóng vào mùa đông mà còn có được một Giáng sinh tuyệt vời với súp nóng bên lò lửa. Đối với chuyện Belle tóc ngắn và Thỏ Bu tai dài thì bạn Thỏ Bu và bạn Belle đều rất là hạnh phúc cùng chuẩn bị cho Giáng sinh trong ngôi nhà của mình. Bạn Thỏ Bu thấy Giáng sinh có mùi thơm mát của cây thông, có vị tuyệt vời của bánh gừng và bạn ấy cảm thấy rất hạnh phúc. Nhưng ngày hôm sau khi nhìn thấy tuyết rơi trắng trời, bạn ấy mới nhận ra là có rất nhiều bạn đang rất là lạnh ở ngoài kia. Những bạn ấy có thể còn không có đồ ăn. Và hai bạn đã cùng nhau nghĩ ra kết những sợi ruy băng thành một cái dây và treo đồ ăn trên đó. Thế là rất nhiều bạn Tóc và các bạn khác ở trong khu rừng đều có một Giáng sinh tuyệt vời. Một quyển sách nữa mà mình muốn giới thiệu chính là Grinch đánh cắp Giáng sinh. Nếu các bạn nghe tên thấy quen thì đúng rồi đấy, bởi vì là năm ngoái bộ phim đó cũng rất là nổi tiếng. Nếu mà bạn nào chưa xem phim thì để mình tóm tắt một chút nhé. Đây là một nhân vật cực kỳ cáu kỉnh, cực kỳ cô độc và rất ghét Giáng sinh. Chính vì thế bạn ấy đã lên kế hoạch đi ăn cắp những cái món quà Giáng sinh mà ông già Noel tặng cho mọi người. Không ngờ bạn ấy lại còn gặp một bạn có kế hoạch ác chiến hơn, đấy chính là bắt cóc luôn ông già Noel. Kết thúc của câu chuyện như thế nào thì các bạn hãy tự tìm hiểu trong truyện hoặc là trên phim nhé. Hy vọng các bạn sẽ thích cái câu chuyện khá là thú vị và độc đáo này. Ok, đã lướt qua khá quyển truyện rồi. Bây giờ các bạn hãy giải lao một chút xem hai mẹ con mình trang trí cây thông Noel và nghe một bài hát nhé. On the first day of Christmas, my true love gave to me a partridge in a pear tree. On the second day of Christmas, my true love gave to me two turtle doves and a partridge in a pear tree. Các bạn có thấy bài hát này rất quen không? Đây là một bài hát phổ biến vào dịp Giáng sinh có tên là 12 ngày Giáng sinh. Theo truyền thống thì lễ Giáng sinh kéo dài 12 ngày, bắt đầu từ ngày Giáng sinh cho đến ngày 5 tháng 1. Và đây là một bài hát được cho là xuất phát từ trò chơi của các bé trong ngày lễ Giáng sinh, chính là đố xem ai có trí nhớ tốt hơn. Bài hát có 12 phần. Phần đầu bắt đầu bằng việc là ngày đầu tiên người thân yêu của tôi cho tôi một con gà gô trên một cây lê. Ngày thứ hai thì lại tiếp tục là người thân yêu của tôi cho tôi 2 con bồ câu và một con gà gô trên một cây lê. Ngày thứ ba là người thân yêu của tôi cho tôi 3 chú gà mái và 2 con bồ câu và một con gà gô trên một cây lê. Và cứ thế lặp lại tăng dần cho đến ngày thứ 12. Giống như Bắc Kim Thang, một bài hát mà người Việt nào cũng biết nhưng không phải ai cũng có thể giải thích được ý nghĩa và tại sao lại có một bài hát như thế. Bài hát này cũng vậy, nó gây tranh cãi ở trên rất nhiều diễn đàn. Không ai biết chính xác là ý nghĩa của bài hát này là gì. Có rất nhiều phỏng đoán là bài hát này liên quan đến đạo Thiên Chúa. Tuy nhiên là cho đến bây giờ thì không ai có thể khẳng định chắc chắn được. Nên là chúng ta vẫn cứ hát nó giống như người Việt Nam hát Bắc Kim Thang thôi. Các bạn có thể tìm thấy rất nhiều đầu sách có tựa đề theo bài hát này. Và hôm nay mình muốn giới thiệu với các bạn một phiên bản của Canada. Chúng ta hãy xem có những con vật hay là đồ vật nào mà có nhiều ý nghĩa với người Canada nhé. Đầu tiên là một chú nhím ở trên cây thông. Và tiếp theo là 2 chú tuần lộc Bắc Mỹ, 3 chú hải ly. Ngày thứ tư chính là 4 chú nai sừng tấm. Ngày thứ 5 chính là 5 cúp vô địch khúc cung cầu trên băng. Khúc cung cầu trên băng có thể coi là môn thể thao quốc gia đối với người Canada. Và còn rất là nhiều phần sau này của quyển sách. Hy vọng các bạn sẽ có cơ hội để khám phá khi đến Canada vào một ngày gần nhất. Còn rất là nhiều quyển sách hay khác, chắc là mình sẽ giới thiệu với các bạn vào dịp Giáng sinh sang năm. Bây giờ thì mình đang chuẩn bị đi chơi Noel và mình sẽ làm một video để giới thiệu với các bạn có gì ở Vancouver dịp Noel này nhé. Các bạn nhớ subscribe và ấn nhận thông báo để biết ngay khi có video mới. Cảm ơn các bạn rất nhiều và hẹn gặp lại.